Xin chào các bạn, tiếp chuỗi lệnh pattern. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn lệnh sketch driven pattern và table driven pattern. Sao chép đối tượng theo sketch point bất kỳ hoặc là sao chép đối tượng theo tọa độ xy bất kỳ nào đó. Đầu tiên mình sẽ giới thiệu về sketch driven pattern. Ở đây mình có một cái đối tượng là cái feature khối tam giác cone như thế này và có một cái biên dạng 2D sketch và tập trung những tọa độ điểm. Mình có thể là edit lại sketch này và mình thêm những cái point mà mình muốn sao chép cái đối tượng khối tam giác đó lên những cái điểm point này. Đây các bạn ha, mình click OK và sau đó mình sẽ click vào lệnh là sketch driven pattern. Và ở đây các bạn sẽ chọn một cái biên dạng 2D ha, thì mình sẽ chọn biên dạng 2D như thế này. Biên dạng này tập trung những tọa độ điểm point của mình có sẵn rồi. Và feature thì mình sẽ chọn là cái khối tam giác cone của mình ha. Đây. Tiếp theo reference point mình sẽ chọn là centroid trước ha. Khi các bạn chọn centroid thì nó chính là cái tâm ha, cái tâm của hình tam giác của mình luôn sẽ trùng với cái điểm point của mình. Như các bạn thấy trên màn hình đây. Còn nếu như các bạn chọn là select point thì mình được quyền chọn cái điểm ha, bắt đầu. Đây, mình chọn điểm này thì điểm này sẽ trùng với những cái tọa độ điểm point của mình. Các bạn thấy ở đây ha, nó sẽ trùng với tọa độ những cái điểm point của mình. Hoặc là mình thay đổi cái select point này đi ha. Mình chọn cái điểm ở trên chỗ cái cone ha, điểm trên này thì nó cũng sẽ hiểu ha, nó cũng sẽ hiểu. Đây. Khi mà mình chọn hướng chiếu đúng thì tất cả các điểm sẽ về trùng ha. Đây. Nó nằm ở ngay cái điểm cone của mình. Đây. Hoặc là các bạn có thể là thay đổi một điểm bất kỳ điểm bên phải chẳng hạn. Như thế này ha. Đây, thì nó sẽ nằm ở điểm bên phải ha. Thì đó là sketch driven pattern ha. Và các đặc tính hình học và các option thì nó cũng giống như các loại pattern còn lại ha. Các bạn click OK. Ở đây thì như vậy là mình đã hoàn thành xong sketch driven pattern. Khi các bạn thay đổi biên dạng sketch thêm bớt point nào đó thì phần mềm cũng sẽ tự động update cho mình ha. OK. Đây ha. Tiếp theo mình sẽ đến với table driven pattern. Mình muốn sao chép cái khối body này theo những cái tọa độ điểm xy bất kỳ của mình ha. Thì các bạn sẽ click vào lệnh table driven pattern ha. Thì khi vào table driven pattern thì các bạn sẽ thấy những cái option của nó ha. Đầu tiên là read a file from này, nếu như mà các bạn có file tọa độ điểm ha. Ở đây từ từ mình sẽ tới nó. Nếu như ban đầu các bạn chưa có file nào hết ha, thì cái điều quan trọng của nó yêu cầu các bạn là phải có coordinate system ha. Phải có cái góc tọa độ nào đó thì nó mới xác định được là những cái tọa độ tiếp theo về xy ha. Cho nên trước khi thực hiện lệnh table driven pattern, các bạn cần tạo góc tọa độ ha, đó là điều kiện tiên quyết. Ở đây mình sẽ chọn là reference geometry coordinate system. Ví dụ góc tọa độ của mình sẽ đặt ở trên này đi ha. Và trục x của mình sẽ là đây. Trục y của mình sẽ là trục thẳng ở bên dưới. Và mình có thể là đổi chiều lại ha, như thế này. XY. Các bạn có thể là xoay góc độ theo một cái góc bất kỳ ha, hoặc là XYZ theo tọa độ bất kỳ. Ở đây là những cái tính năng mới các bạn có thể tạo coordinate system tùy ý của mình ha. Ở đây mình sẽ tạo một cái coordinate system như thế này. Thì XY như các bạn thấy nó sẽ nằm trên cái mặt này, XY của mình đây. Đó, thì những cái tọa độ điểm XY thì nó sẽ nằm trên cái bề mặt này. Và bây giờ mình sẽ vào lệnh là table driven pattern coordinate system ha. Và ở đây mình sẽ chọn là body, vì cái khối này của mình là cái khối body rồi, mình sẽ chọn là body như thế này ha. Và tọa độ xy các bạn nhập nè. Đầu tiên nè. Đây ha, ví dụ mình nhập cái tọa độ là 100, y 100. Đây. Các bạn có thể thấy ha, thì nó sẽ là 100 như 100. Hay là trừ 50, y trừ 50, ví dụ như vậy ha. Đây. Các bạn thấy thì nó sẽ theo những cái tọa độ là xy của các bạn và theo góc tọa độ các bạn ha. Các bạn OK thì nó là table driven pattern. Trường hợp thứ hai, các bạn edit lại pattern này ha. Và mình sẽ đọc ở một cái file nào đó thì các bạn có thể thấy này, khi mà mình tạo ra được những cái tọa độ point này rồi thì các bạn có thể là cell S thành đuôi của SolidWorks pattern table là đuôi này ha. Các bạn có thể là lưu lại sử dụng cho những lần sau. Hoặc là khi mà các bạn load một cái file nào đó thì mình có thể là load từ một cái file txt ha, như thế này, nó có các tọa độ điểm cách nhau bởi dấu phẩy ha, xy cách nhau bởi dấu phẩy, enter xuống dòng ha. Thì mình sẽ load cái file đó lên, read a file from, các bạn sẽ browse và mình sẽ load cái file đó lên ha, ngoài desktop của mình. Và đuôi của mình là đuôi txt, mình sẽ chọn là xy point open ha, như thế này thì các bạn sẽ thấy các tọa độ điểm của mình nhập vào đây. Và mình sẽ click là OK. Đây. Thì các bạn thấy ha, đối tượng của mình đã được sao chép theo cái tọa độ điểm và theo góc tọa độ của mình. Thì đó là table driven pattern. Chúc các bạn thành công.